cười rách tai mẹ để mẹ mà thường khi nghe những điều này. Ngày mai ly hôn rồi. Nguyên nhân là vì hôm nay đi làm về kể cho vợ nghe một câu chuyện cười. Cô ấy không cười mà người trong tủ là cười gì? Một bịch bóng cười bằng 10 thang thuốc độc. Wow. Nghèo giữa chợ chẳng ai han hỏi, giàu đầu non nhiều kẻ viếng thăm. Chớ chê em xấu em già, em đi phẫu thuật đẹp ra bây giờ. Hỏi này, cậu thấy mặt tôi cần sửa chỗ nào không? Không. Vậy tôi cần làm gì? Đầu thai. Trong xã hội bây giờ, thứ chênh lệch lớn nhất giữa người với người không phải là chỉ số thông minh đâu, mà là nhan sắc. Bạn ơi, cũng đã lâu rồi, tôi với bạn không ngồi hàn huyên. Tôi vẫn nhớ nụ cười duyên, lúc bạn hăm hở cầm tiền của tôi, bạn nói mượn vài hôm thôi, thế mà cả tháng nay rồi mất tăm. Bây giờ cũng sắp hết năm, gần Tết lại phải chi trăm thứ tiền, đám cưới, họp lớp, tất niên, tiền điện, tiền nước, lại tiền tivi, bạn thu xếp. Trả tôi đi, nợ sang năm mới làm gì cho xui, đừng để đến lúc mất vui, đừng để nhà cửa toàn mùi mắm tôm. Yêu nhau là do duyên số, không yêu đừng xin số người ta. Tiếp theo mời bà con cô bác anh chị nghe câu nói lái bá đạo. Cẩn thận kẻo cười lớn quá mà sặc nước ạ. À. Dạ vâng, cô bác anh chị cứ từ từ mở ra để cùng em giải trí. Thấy bổ ích cho em xin một like và chia sẻ mọi người cùng xem nhé. Người lao động làm lính, người linh động làm láo. Người lao động cầm đinh, còn người linh động cầm dao. Sống nhờ lương mà sướng nhờ lông. Người già đi câu, còn người giàu đi ca. Nhiều người năng làm việc thiện mà không thiên làm việc nặng. Ngày xưa các cụ có câu, còn ngày nay các cậu có cái gì hả? Mọi người cũng biết rồi đó. Nếu ai đoán ra rồi thì comment xuống dưới cho em với nha. Tao nên lười là tươi nên nào. Đừng có sầu là đầu có sừng. Làm giấm thì chua, mà làm chúa thì dơm. Các cô thích anh chàng ngông, mà không thích anh chồng ngang. Điếc không sợ súng, mà đúng không sợ giết. Tôi đi mưa mà chưa đi Mỹ. Ừ, quá nhiều. Yêu quá nhiều. Chả thích anh ý, chỉ thích anh á. Ông thật liều, yêu thật lòng.
Phạt anh một chút là chuột anh một phát. Không chê anh quá thường vì thương anh quá nhiều. Công với rùa chính là cua với rồng. Con dế, con sâu là con sấu, con dê. Ban lãnh đạo bao lãnh đạo. Cụ nắng nặng ký. Đấu tranh là đánh trâu, đánh trâu mà bị trâu đánh thì biết tránh đâu. Cười thì phải thế, thế thì phải cưới. Khổ chết hết chỗ. Thưa có rằng, răng có thừa. Cò không tiến, tiền không có. Bới đào mà sáng ăn khoai, báo đời mà khoái ăn sang. Xưng tướng là tương xứng, màu lam là làm mau. Người sáng chói thường là người cá hóa. Cao thủ không những tài giỏi mà còn tỏ ra tinh tế. Hương thơm vượt qua đèo, bầy heo bước qua đường. Lúc tuôn trào là lúc tao chuồn. Đánh tung mỡ bạn là đánh tan mỡ bụng. Em là mây, thấy em là mê. Yêu tiếng Trung là trúng tiếng yêu. Phở lòng tái là phải lòng tốt.